Chào bạn nha, mình mới xuống tay lưới cá lồng tông đây các bạn. Này mới vừa lên xong, thấy dính cũng nhiều lắm rồi nha các bạn. Để mình xuống mình dở thử một khúc cho bạn xem nha. Mình xuống tay lưới từ đây đây, để mình dở thử một khúc nữa các bạn. Mình đặt lưới luôn mà xem quá rồi. Dính dữ lắm rồi. Qua trời quá trời dính nè. Gầm lưới luôn rồi nè, nhiều lắm. Đang gom lưới mình quay cho bạn xem nha. Mới gỡ lên các bạn, dính rồi các bạn xem nè. Đi dính đặt tay lưới luôn nha các bạn. Đó. Yeah. Quá trời quá đất. Bạn nhìn thấy ghê không? Dính đặt ngay luôn rồi. Rồi mình kết thúc video đây luôn nha các bạn. Bạn nào mà hồi lưới cá lồng tông liên hệ mình luôn nha, mình có bán lưới luôn nha các bạn, mình bán đầy đủ luôn. Bạn nào xem video thấy hay thì nhớ like và chia sẻ với mình nha. Chào tất cả các bạn.